đông lạnh ES300. Đây được coi là dòng máy thái thịt thủ công bằng tay có công suất lớn nhất hiện nay. Con này thì đường kính được 30 cm, đường kính dao được 30 cm, động cơ 420W của hãng Sunlink, một trong những thương hiệu máy thái thịt đông lạnh uy tín và chất lượng nhất Việt Nam. Đây. Máy này thì đường kính dao và công suất lớn hơn con E250. Quý vị